Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Hôm nay tôi muốn giới thiệu đến quý vị một cái dòng sản phẩm gọi là hệ thống dán mặt acrylic. Như quý vị cũng thấy là cái dán mặt thì chúng ta acrylic tấm như thế này, và chúng ta sẽ có một cái loại ván MDF, còn gọi là ván công nghiệp. Làm thế nào để cho kết hợp chúng ta có thể dán hai bề mặt lại với nhau để chúng ta sản xuất trong cái nội thất. Thì hôm nay hệ thống này tôi muốn giới thiệu đến quý vị những cái chi tiết của hệ thống. Trước tiên thì chúng ta sẽ có một cái hệ thống máy này, thì máy này là máy quét bụi, có nghĩa là khi mà ván của chúng ta mua về á, thì chúng ta sẽ có một cái bụi, ta để lâu ngày thì bụi nó sẽ bám trên ván, thì đây là cái máy vệ sinh bụi. Sau đó thì chúng ta sẽ có qua một cái hệ thống sấy, có nghĩa là khi mà ván chúng ta để như vậy thì chúng ta sẽ có một cái lượng hồi ẩm, thì cái sự hồi ẩm là nó sẽ hút ẩm vào, cho nên trước khi mà chúng ta thao tác thêm một công đoạn là dán keo, thoa keo, thì chúng ta sẽ qua một cái hệ thống máy gọi là máy sấy, để cho sấy hết những cái độ ẩm của ván. Sau khi mà sấy xong thì chúng ta sẽ qua một cái hệ thống gọi là lăn keo, nhưng mà hệ thống thoa keo này thì được sử dụng với cái keo là BOA. Thì quý vị cũng có biết là BOA là một dòng keo chúng ta không có thời gian chờ, có nghĩa là thời gian chờ của chúng ta rất là ít, có thể là chờ khoảng chừng thời gian nó không có lâu bằng những cái loại keo nước hoặc là keo khác dành cho ngành gỗ. Cho nên là đây là qua cái máy thoa keo. Thì sau khi mà máy thoa keo xong thì chúng ta sẽ tiếp tục qua thêm cái hệ thống gọi là hệ thống giữ đủ nhiệt độ. Ví dụ như mà cái thoa keo thì chúng ta sẽ có thể cân chỉnh hai trục, cấu tạo là trục của trục rulo và trục cao su, thì hai cái nhiệt độ của cái trục đó nó lại khác nhau. Vì thế chúng ta sẽ qua thêm một cái hệ thống gọi là hệ thống giữ nhiệt độ, để cho keo nó đừng có nó chống cái sự bốc hơi. Cho nên là khi mà thoa keo xong là chúng ta sẽ qua cái hệ thống giữ nhiệt độ, còn gọi là hệ thống sấy, để giữ đủ cái nhiệt độ của keo. Sau đó chúng ta sẽ qua thêm, thì khi mà qua bên đây thì chúng ta sẽ có một cái hệ thống gọi là hệ thống cử. Cái hệ thống này sẽ giữ tấm ván và giữ cái tấm acrylic. Chúng ta sẽ có hai vị công nhân đứng bên trái và bên phải, và chúng ta sẽ lôi cái tấm ván này về đây để so ra cái cử này, và sau đó chúng ta tiến qua một cái máy ép. Thì máy ép này được kết cấu là 4 trục, thì quý vị cũng thấy ở phía trên trục trước chúng ta sẽ sử dụng một cái trục cao su để cho mà nó chống trầy của những cái loại ván acrylic. Và đồng thời sau khi mà dán xong thì ở phần này thì chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị một cái thiết bị này, nhưng mà quý vị có thể sử dụng cho 3 hoặc 4 loại của cái dòng sản phẩm. Ví dụ như là một là chúng ta sử dụng cho acrylic, thứ hai nữa là chúng ta sử dụng cho PVC. Thì như quý vị đã biết, sản xuất trong cái nội thất PVC dán trên mặt MDF thì chúng ta sẽ có một cái cuồng là hệ thống nó nằm ở phía trên để mà cho cái hệ thống PVC hoặc là laminate, để chúng ta qua nó sẽ tự động nó dán qua. Và sau hết thì cái phần khi mà ra phôi ở vị trí này thì chúng ta sẽ có một con dao để mà cắt cái thừa của PVC. Như quý vị thấy, hệ thống dao để cắt cái khoảng thừa của PVC đó. Cho nên là hệ thống này chúng ta có thể sử dụng được 3 công năng. Một là acrylic, hai là PVC, thứ ba là laminate. Thì đây là những cái thông tin trên tôi muốn chia sẻ đến quý vị, và sau đây mời quý vị xem thao tác máy.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Chúng tôi thay mặt ban giám đốc và toàn thể cán bộ công nhân viên của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên đã đồng hành cùng chúng tôi trên những cái kênh như là YouTube hoặc là Facebook hoặc là Fanpage. Và để đáp ứng lại cái tấm chân tình của quý vị thì chúng tôi luôn cập nhật những cái thiết bị mới và những cái thiết bị hiện đại để cho quý vị nắm bắt được thiết bị mới để mà đáp ứng được cái nhu cầu sản xuất cho nhà máy quý vị. Và nếu mà quý vị cảm thấy cái video này cảm thấy nó hữu ích thì mời quý vị vui lòng đăng ký hoặc là subscribe hoặc là giới thiệu cho những cái anh chị nào mà đang muốn tìm hiểu về thiết bị sản xuất nội thất cho gỗ, ván công nghiệp và đá, các loại đá tự nhiên hoặc là đá marble để sử dụng kết hợp cho nội thất hiện đại. Cảm ơn quý vị.